Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Series Animation của thương hiệu đình đám Resident Evil vừa mới cho ra mắt tập mới nhất của mình là Infinite Darkness. Mình và anh Mọt tất nhiên là không bỏ qua rồi. Trong video clip ngày hôm nay, anh Mọt Game sẽ chia sẻ về những cảm nghĩ cũng như những nhận xét về bộ phim. Nào, chúng ta hãy cùng bắt đầu thôi. Nếu đã theo dõi chuyên đề dài kỳ về cốt truyện và dòng thời gian của Resident Evil, hẳn bạn không quá xa lạ với nội dung của 3 phần phim CGI ra mắt vào các năm 2008, 2012 và 2017. Tiếp nối chuỗi phim đó, Netflix đã hợp tác cùng Capcom để cho ra mắt mùa đầu tiên của Infinite Darkness. Về cơ bản, TV series này sẽ chịu trách nhiệm kể về câu chuyện đầy máu và nước mắt nhưng chưa từng được đề cập giữa các mốc thời gian trong các phiên bản game. Hãy cùng Mọt Game review xem bộ phim này đáng coi hay không nha. Lưu ý, khuyến khích anh em coi phim trước khi xem video để trải nghiệm trọn vẹn. Bộ phim bắt đầu với ký ức kinh hoàng về cuộc nội chiến Vietnamstan vào năm 2000. Đây là một quốc gia giả tưởng có vị trí địa lý vô cùng nhạy cảm khi là cầu nối giữa Trung Quốc và các nước theo chủ nghĩa tư bản tại phương Tây. Trong một cuộc tấn công, lực lượng đặc nhiệm Mad Dogs đang được dẫn đầu bởi thiếu tá Jason đã bị tấn công bởi phe nổi dậy khiến cho một máy bay bị rơi. Tình thế vô cùng nguy cấp, Jason quyết định cãi lệnh của thiếu tướng Wilson, thực hiện giải thoát và cứu được một đồng đội còn sót lại. Cảnh phim kết thúc với hình ảnh xác những người lính bị quân nổi dậy đem ra làm chiến tích. Nhưng có một chi tiết bất ngờ, một thi thể lính Mỹ đột nhiên mở mắt, và là fan của dòng game Resident Evil thì bạn biết điều gì sắp xảy ra rồi đấy. Khép lại đoạn flashback, câu chuyện chính của phim mở ra vào năm 2006, tức 2 năm sau sự kiện Leon cứu được Ashley Graham, con gái tổng thống. Leon lúc này vẫn là đặc vụ của chính phủ, anh là một trong 4 đặc vụ có trách nhiệm bảo vệ tổng thống. Ngoài Leon, chúng ta còn có Patrick, Jason và một cô gái gốc Trung Quốc tên là Thẩm Mai, Shen Mei. Thời điểm này, Tổng thống Graham đang đau đầu vì Bộ trưởng Quốc phòng Wilson báo cáo rằng các hacker đang cố gắng tiếp cận với dữ liệu mật của họ và không biết vô tình hay là cố ý, những dữ liệu này đều liên quan đến các phòng nghiên cứu vũ khí sinh học được đặt tại Thượng Hải. Wilson kết luận nước lạ đang có âm mưu gây hấn với Hoa Kỳ nên đề nghị Tổng thống có thái độ cứng rắn hơn. Tuy nhiên Ryan, cố vấn thân tín của Graham lại cho rằng khi chưa có đủ bằng chứng thuyết phục, việc tỏ thái độ thù địch với quốc gia khác là quá khinh suất. Ngay lập tức, Wilson liền đề nghị cử Jason và đội đặc vụ đi điều tra rõ ràng. Dù Ryan tiếp tục phản đối, nhưng Tổng thống lo ngại những chuyện xảy ra với con gái trong quá khứ sẽ tái diễn nên chấp thuận ý kiến này. Vậy là Leon cùng đồng đội bắt đầu nhiệm vụ. Mặc dù chung một team, nhưng gần như họ không có mối liên kết gắn bó. Jason bị ám ảnh bởi những gì xảy ra trong quá khứ khiến cho anh trở nên khó giao tiếp, kể cả khi đó là đồng đội Leon của mình. Tuy nhiên sau những nỗ lực của mình, Leon cũng đã trò chuyện được với Jason và ông anh này bắt đầu bài giảng giải về những bài học nhân sinh hay nỗi kinh hoàng thật ra xuất phát từ sự sợ hãi. Giờ thì người xem có thể nhận thức một cách rõ ràng về việc hai người đàn ông này từng trải qua những thời điểm kinh hoàng giống như nhau khi đối mặt với xác sống dù ở các địa điểm khác biệt. Đột nhiên, tàu ngầm chở đội đặc vụ đi làm nhiệm vụ bất ngờ rung chuyển. Leon đi vòng quanh điều tra thì phát hiện thủy thủ đoàn ở phòng điều khiển đã bị giết sạch. Bất ngờ thay, thủ phạm vụ thảm sát chính là Jason và Thẩm Mai, hai người đồng đội còn lại của Leon. Không chỉ ám sát tất cả các phòng ban trên tàu ngầm mà cặp đôi này đồng thời đã cài đặt lệnh tự hủy sau 5 phút. Còn Leon thì trong quá trình tìm kiếm thủ phạm giết người đã phải đụng độ một đàn chuột cống nhiễm virus. Tất nhiên là nhân vật chính của chúng ta vẫn thoát được bằng một cách vô cùng ảo diệu khi còn hơn 50 giây là tàu nổ, nhưng không may lại bị Jason cùng Thẩm Mai chặn đường. Sau khi cả ba đặc vụ thoát khỏi vụ nổ tàu, tại căn hộ trú ẩn bí mật, Jason và Thẩm Mai đã giải thích vì sao họ lại hành động như vậy. Hóa ra có vẻ họ muốn vạch trần các âm mưu đen tối của chính phủ Hoa Kỳ và nhờ Leon trợ giúp. Tất nhiên anh từ chối ngay tức khắc, thấy không ổn, Jason liền muốn tấn công Leon nhưng anh phản xạ nhanh hơn, còn Thẩm Mai do đứng ở xa nên đã kịp thời bỏ trốn. Trở lại Thượng Hải, Thẩm Mai tuy thoát khỏi căn chung cư nhưng đã bị Leon bám theo mà không hề hay biết. Cô đến một căn biệt thự sang trọng ở ngoài thành phố để gặp ông nội. Khi Leon xông vào và yêu cầu giải thích thì chúng ta có lời giải cho các sự kiện hồi tưởng liên tục trong suốt 2 tập phim đầu tiên. Người lính được Jason cứu thoát tên là Tuấn Hy, em trai của Thẩm Mai. Anh tham gia vào cuộc nghiên cứu vũ khí sinh học do tướng Wilson chủ trì. Theo đó, những người lính tham gia thí nghiệm được cấy một loại virus để có sức khỏe và tốc độ hơn người. Tuy nhiên họ cần định kỳ tiêm vaccine để ức chế sự phát triển của virus.
toàn đội Mad Dogs sau đó bị zombie tấn công. Dưới sự giúp đỡ của Thẩm Mai và sự hy sinh của Tuấn Hy, Jason và các đồng đội đã được sống sót. Sau khi trở về căn cứ, Wilson đã chào đón họ như những người hùng, nhưng lão không quên lợi dụng việc cung cấp vaccine để khống chế họ, biến họ thành con rối để phục vụ cho các mục đích chính trị dơ bẩn. Sau khi nghe được câu chuyện cùng những gì mà Thẩm Mai điều tra được, Leon kết luận chính Bộ trưởng Quốc phòng là người đứng sau tất cả. Vừa lúc biết được sự thật năm xưa thì căn biệt thự bất ngờ bị nổ tung. Dù Thẩm Mai khẳng định không phải Jason làm, nhưng với Leon, Jason giờ không phải là người thực thi công lý mà là kẻ báo thù. Họ phải tìm ra hắn để ngăn cản chuyện này lại. Mục tiêu mà cả Jason lẫn tướng Wilson nhắm đến là bài phát biểu của Tổng thống tại căn cứ không quân Andrews ở Mỹ. Ngay bên dưới căn cứ chính là cơ sở nghiên cứu của Wilson. Tại đây, Claire đang bị lão bộ trưởng giam giữ. Trong phần phim này, dù Claire không phải là nhân vật chính, nhưng cô đóng vai trò quan trọng trong việc dẫn dắt khán giả tới sự thật năm xưa của Mad Dogs. Trong quá trình tham gia chiến dịch nhân đạo của TerraSafe tại Benhamstan, cô phát hiện nơi đây đã phải trải qua những gì mà cô đã từng tại thành phố Dragoon, đặc biệt khi nó có liên quan đến đội đặc nhiệm Mad Dogs. Trong quá trình điều tra, cô đã phát hiện ra nhiều bí mật đằng sau đội đặc nhiệm này, đặc biệt là danh tính của người lính còn sống sót cuối cùng ngoài Jason. Tuy nhiên khi đến nơi thì cô phát hiện anh ta đã tự sát. Cô biết mọi chuyện có liên quan đến Bộ trưởng Wilson nên đã tìm ông để chất vấn, và như một lẽ tất yếu, lão bộ trưởng đã cho thuộc hạ bắt cóc cô gái ngay trong đêm. Quay trở về hiện tại, Wilson muốn thỏa thuận để cô dừng cuộc điều tra lại, nhưng Claire nhanh chóng từ chối lời đề nghị khiếm nhã này. Cảm thấy không kiên nhẫn được nữa, tên Bộ trưởng Quốc phòng kiêm con buôn dược phẩm đã quyết định chơi bài ngửa. Hắn muốn Tổng thống có thái độ cứng rắn với Trung Quốc để thăng cấp xung đột tại Benhamstan. Một khi đất nước này cảm thấy sự đe dọa từ cả hai cường quốc, chắc chắn họ sẽ tìm đến vũ khí sinh học, và đó là lúc vaccine ức chế virus mà Wilson cung cấp sẽ bán đắt như tôm tươi. Sau khi phun ra sự thật bẩn thỉu, lão ta biết rằng không thể thỏa hiệp được với cô gái này, liền quyết định tiêm virus để khống chế, nhưng Jason đã cắt ngang. Anh ta biến thành một dạng Tyrant kỳ lạ nhưng vẫn giữ nguyên ý thức và khả năng giao tiếp. Lúc này Leon và Thẩm Mai cũng vừa đến nơi kịp lúc, và cả ba đã có một cuộc giao tranh ác liệt, và đương nhiên công lý luôn giành chiến thắng. Về phần Wilson, ông ta đã phải tiêm thuốc ức chế virus vì trước đó đã bị Jason tặng cho một vết cắn. Đồng thời Wilson cũng hé lộ Tricell chính là tổ chức mà ông đang làm việc. Nhiều bạn có lẽ sẽ cảm thấy hơi chưng hửng vì cách tóm tắt nội dung của một game. Tuy nhiên, vì muốn giữ nguyên các cảm xúc của các bạn khi xem phim, Mọt xin phép không kể hết toàn bộ các chi tiết sẽ diễn ra trong phim nhé. Còn bây giờ hãy đến với phần nhận xét của cá nhân Mọt về phim. Đầu tiên thì phải khen trước, điểm nổi bật nhất cũng như là ăn tiền nhất của phần phim này chính là đồ họa. Rõ ràng khoảng cách 4 năm kể từ phần 3 ra mắt vào năm 2017 đã cho ta thấy sự khác biệt rõ rệt về mặt đồ họa. Điều này khiến cho những thước phim trở nên chân thực. Điểm thứ hai chính là việc tái hiện cuộc chiến tranh Trung Đông. Thật ra nếu các bạn nào là dân mọt phim như là tôi á, thì có thể sẽ dễ dàng nhận ra mô típ khá là quen thuộc của các bộ phim lấy đề tài này. Đó là trực thăng sẽ bị quân nổi dậy bắn rơi, một tiểu đội khác sẽ cãi lệnh cấp trên và cứu những người mắc kẹt ở đây. Có người được cứu thoát nhưng cũng có người sẽ trở thành chiến tích của phe nổi dậy. Và đơn cử ta có thể kể đến các bộ phim như Black Hawk Down hay là Behind Enemy Lines, và tất nhiên Resident Evil Infinite Darkness cũng không phải là ngoại lệ. Song với việc mô tả hình ảnh binh lính bằng công nghệ CGI chân thực vẫn làm Mọt cảm thấy rất là phấn khích khi được xem. Bên cạnh đó, phim cũng mô tả rất chân thực hội chứng PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, rối loạn căng thẳng sau sang chấn, chấn thương. Đây là một căn bệnh thường xuyên xuất hiện ở các cựu quân nhân Mỹ, không chỉ những người tham gia cuộc chiến Trung Đông mà ngay cả những người từng tham gia chiến tranh Việt Nam. Điểm thứ ba, dù rằng phim lấy bối cảnh từ năm 2006 nhưng rất dễ để nhận ra những sự kiện trong thực tế lại lấy chính xác từ hiện tại, như căng thẳng Mỹ-Trung hay những cuộc tấn công mạng nhằm thu thập thông tin virus, điều mà cả thế giới ai cũng biết nhưng hai ông lớn này lại không bao giờ thừa nhận. Điểm cuối cùng có lẽ sẽ dành cho pha xử lý thông minh của biên kịch ở chi tiết chuột zombie. Việc để cho động vật nhiễm zombie không phải là một điều mới mẻ, song lại rất ít khi được sử dụng bởi rất khó để có thể xử lý chúng một cách hợp lý nếu bối cảnh là ở trên đất liền, đặc biệt là với loại có số lượng đông như là chuột. Trái lại, việc lấy bối cảnh ở tàu ngầm vừa dễ cho việc giải thích vì sao zombie có mặt trong tàu, lại vừa rất dễ để xử lý chúng một cách gọn gàng. 10 điểm cho biên kịch ở chi tiết này nha. Khen vậy có lẽ là đủ rồi, giờ Mọt tôi xin phép được chê phim. Đầu tiên là khâu thiết kế nhân vật.
Có lẽ các nhà xây dựng đồ họa đã quá chú tâm vào việc xây dựng nhân vật chân thực mà quên mất việc cân đo đong đếm tuổi tác. Đơn cử như việc cô nàng Claire yêu dấu của chúng ta. Trong phần này cô như già đi cả chục tuổi, thậm chí là còn già hơn bản thân mình ở phần 1. Nơi mà những sự kiện được diễn ra sau cả phần 4. Thậm chí soái ca Leon cũng khiến Mọt tôi cảm thấy như một ông chú trung niên chứ không phải là một người đàn ông đang ở độ tuổi sung sức nhất. Điểm trừ thứ hai là ở việc xây dựng hoàn cảnh và các tuyến nhân vật. Đây là chi tiết mà chỉ những ai đã xem qua các phần trước của series mới có thể cảm nhận được. Việc lấy bối cảnh ở đất nước Banamstan với những cuộc nội chiến là gần như y hệt với bối cảnh của đất nước Đông Slav ở phần 2 Damnation. Ngay cả ở nhân vật cũng như vậy, có ai thấy thanh niên Patrick giống hệt Grant Glenn ở phần 1 không? Chê bai Leon, chủ quan với xác sống và xém chút nữa mất mạng nếu như không được nam chính của chúng ta ra tay giải cứu. Thậm chí cả cái cách thực thi công lý của Jason cũng hoàn toàn không có khác gì so với Curtis Miller ở phần 1 và Clarence Arias ở phần 3. Thậm chí là cả đoạn biến thành quái vật cũng tương tự nữa. Điểm thứ ba chính là những cảnh cao trào trong phim không thật sự khiến Mọt cảm thấy ấn tượng. Trong suốt những trường đoạn hành động, Jason, con Tyrant thông minh nhưng khổ sở nhất trong cốt truyện và dòng thời gian Resident Evil, đã có nhiều hơn một cơ hội để kết liễu Leon, nhưng hắn không làm mà chỉ chăm giảng đạo lý. Đây có thể xem là ví dụ điển hình cho hào quang của nhân vật chính không ta? Nói đi cũng phải nói lại, Resident Evil Infinite Darkness vẫn là một bộ phim hay và rất đáng để thưởng thức qua màn ảnh. Chỉ là với những fan gạo cội khó tính có lẽ vẫn cần thêm một điều gì đó mới mẻ hơn nữa. Và biết đâu chúng ta sẽ thấy được điều đó qua mùa 2 của phần 4 thì sao? Thôi thì hãy cứ trải nghiệm trọn vẹn bộ phim trên Netflix và quay lại video này bình luận xem bạn có đồng ý với ý kiến của Mọt không nha. Còn bây giờ thì cho một like, một subscribe ngay vì công sức tôi cày phim sớm hôm rồi làm review cho anh em coi nè. Cũng đừng quên comment suy nghĩ của anh em về bộ phim vì Mọt sẽ ghi bình luận có tâm nhất lên đầu để anh em cùng thảo luận đó. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.